Xin kính chào quý vị khán thính giả. Sau đây, Trần Bình xin giới thiệu đến quý vị khán thính giả 1.500 câu ca dao dân ca về kinh nghiệm ứng xử. Xin mời quý vị khán thính giả cùng lắng nghe. Ai ơi ăn ở cho lành, tu nhân tích đức để dành về sau. Ai ơi phải nghĩ trước sau, đừng tham lắm của nhà giàu làm chi. Làm thì xem chẳng ra gì, làm tất làm tả nói gì điếc tai. Đi ngủ thời hết canh hai, thức khuya dậy sớm mình ai dãi dầu. Sớm ngày đi cắt cỏ trâu, chưa về lại bảo ngồi đâu không đầy. Hết mẹ rồi lại đến thầy, gánh cỏ có đầy vẫn nói rằng vơi. Nói thì nói thật là dai, lắm câu chua cạnh đắng cay trăm chiều. Ai ơi chẳng chóng thì chày, có công mài sắt có ngày nên kim. Ai ơi được ngọc đừng cười, ta đây được ngọc rụng rời chân tay. Ai ơi trẻ mãi ru mà, càng đo đắn lắm càng già mất duyên. Ai ơi chồng giữ thì lo, mẹ chồng mà giữ mổ bò ăn khao. Ai ơi đừng phụ bát đàn, nâng niu bát xứ nổ tung có ngày. Anh em chín họ mười đời, hai người cùng có chẳng rời nhau ra. Chị em cùng khúc ruột già, kẻ giàu người khó họ xa tám đời. Anh hùng gì anh hùng rơm, ta cho mồi lửa hết cơn anh hùng. Ai ơi chớ vội khoe mình, giang hồ lắm kẻ tài tình hơn ta. Ai mà phụ nghĩa quên công, thì đeo trăm cánh hoa hồng chẳng thơm. Ai ơi gương vỡ khó hàn, chỉ đứt khó nối, người ngoan khó tìm. Áo cũ để vận trong nhà, áo mới để vận đi ra ngoài đường. Ai làm cái phận em nghèo, kém ăn kém nói kém điều khôn ngoan. Bởi chưng chẳng có bạc vàng, cho nên em phải nhường khôn cho người. Ai ơi giữ trí cho bền, dù ai xoay hướng đổi nền mặc ai. Ai ơi chớ vội cười nhau, cười người hôm trước, hôm sau người cười. Ăn trái nhớ kẻ trồng cây, ăn gạo nhớ kẻ đâm say dần sàng. Anh khôn mà lấy vợ đần, lấy ai đưa đón khách gần khách xa. Ăn sao cho được mà mời, thương sao cho được vợ người mà thương. Ăn sung ngồi gốc cây sung, trồng một thì lấy, trồng chung thì đừng. Ăn quả nhớ kẻ trồng cây, ăn khoai nhớ kẻ cho dây mà trồng. Ai ơi chớ vội cười nhau, ngẫm mình cho tỏ trước sau hãy cười. Ai ơi chớ vội cười nhau, cây nào là chẳng có sâu chạm cành. Anh tiếc cho ai nuôi dạy mong chờ, 1, 2, 3 tuổi cho đến bây giờ em lớn khôn. Cái vành khăn em vẫn đã tròn, câu cười tiếng nói đã giòn em lại ngoan. Sợi tơ hồng đã buộc với nhân gian, sao em không chịu khó gánh vác giang sơn nhà chồng. Nữa đang tay em dứt sợi tơ hồng, đứng đầu núi nọ mà trông sang bên non này. Áng phong lưu son phấn đọa đầy, thay đen đổi trắng để ai dày yêu thương. Dẫu may ra tán tía tán vàng, mười phương thiên hạ xem thường có vào đâu. Tấm thân em chẳng nghĩ mặc dầu, bọn đàn bà còn đề tiếng xấu về sau muôn đời. Chị em ơi thế cũng kiếp người, anh về mắc võng du con. Ai lên xe xuống ngựa, ai đẹp giòn mặc ai. Ăn lắm thì hết miếng ngon, nói lắm thì hết lời khôn hóa rồ. Anh em hiền thật là hiền, bởi một đồng tiền làm mất lòng nhau. Anh em nào phải người xa, cùng chung bác mẹ một nhà cùng thân. Anh về mắc võng du con, đừng nên tơ tưởng trái chanh non trái mùa.
ai ngờ da dạ bạc đen, say bên nhan sắc bỏ bên ngãi tình. Để cho em vò võ một mình, tương tư khắc khoải, bệnh thất tình đầy vơi, trách thân mà lại giận trời. Anh về mắc võng du con, tán tiêu mài nghệ, anh còn đi đâu? Ăn rươi chịu bão cho cam, không ăn chịu bão thế gian cũng nhiều. Anh thương em một tháng hai kỳ, dồn đi tính lại cũng như 10 ngày. Năm rộn mà chảy, có 24 miệng. Xuân qua rồi hè đến, thu đã muộn đông rồi. Nhớ bạn cũ chưa nguôi, sang lập xuân vũ thủy. Đêm em nằm em nghĩ, nghĩ kinh chập xuân phân, lòng tưởng sự ái ân, sang thanh minh cấp vũ. Đêm đêm nằm nỏ ngủ, nhớ bạn mãi thường thường. Tiết lập hạ nhớ thương, bước sang tuần tiểu mãn, trông ra ngoài chán chán. Tiết mang hiện lại gần, người đập đất gánh phân, để mùa màng gặt hái. Anh thương em mãi mãi, sang hạ chí tiết hè. Em nghe tiếng sầu ve, em buồn trong gia sự, bạn buồn trong gia sự. Anh có thương em thì thương cho chót, có trục trặc thì trục trặc cho luôn. Đừng làm theo thói ghe buồm, nay về mai ở cho buồn dạ em. Anh coi đồng tiền sớm mai mòn chiều mất, chớ nhân nghĩa bạn vàng vững chắc như thiên kim. Áo vá vai vợ ai không biết, áo vá quàng chí quyết vợ anh. Anh về em nắm cổ tay, em dặn câu này anh chớ có quên. Đôi ta đã chót lời nguyền, chớ xa xôi mặt mà quên mảng lòng. Ân tình chưa đặng bao lâu, tầm sao lại bỏ nghĩa dâu hỡi tầm. Bạc tình chi lắm hỡi chim, bỏ nhành lê khô héo đi tìm nhành xanh. Bạn ham nơi kẻ dỗ người dành, cho nên bạn lại bỏ đành duyên ta. Cầm dao cắt đứt ruột ra, ruột đau cho mấy không bằng xa nghĩa chàng. Bị rách nhưng lại có vàng, tuy rằng miếu đổ thành hoàng còn thiêng. Bến hiền thuyền đậu, bến giữ thuyền lui, ngọn nước chảy ngược ai lại bỏ xào xuôi. Làm sao ta với bạn còn tới lui dài ngày. Bồng bềnh giữa chốn giang tân, bên tình bên nghĩa biết phân bên nào. Em ơi nhất lê nhì liệu tam đào, bên tình bên nghĩa bên nào cũng thương. Bớ thảm ơi, bớ thiết ơi, bớ bạn tình nhân ơi. Thân em như cái quả xoài trên cây, gió đông gió tây gió nam gió bắc, nó đánh lúc la lúc lắc trên cành. Một mai vô tình rụng xuống biết vào tay ai. Kìa khóm trúc nọ nhành mai, ông tơ bà nguyệt xa hoài chẳng thương. Bứt đi thì dạ không đành, cách xa nhân ngãi như chỉ mảnh thắt gan. Bướm bay hoài không đậu vườn hoa, hay là anh thấy mẹ cha em nghèo. Giang tay với chẳng tới kèo, bổn phận em nghèo lấy chẳng đặng anh. Bàn tay có ngón ngắn ngón dài, con một nhà đứa trắng đứa đen. Hễ ăn vóc học nên, dẫu họ chê mình vụng, tập rèn phải hay. Bớt ăn bớt mặc ở mình, để mà lấy phúc hiển vinh lâu dài. Áo cơm có hạn thời thôi, của đời rồi lại trả đời về không. Sao bằng tích phúc lấy công, nhân duyên thoát khỏi cái vòng trần ai. Bồ cu mà đỗ trong nhà, mấy đời đàn bà đi hỏi đàn ông. Bảo vâng gọi dạ con ơi, vâng lời sau trước con thời chớ quên. Công cha nghĩa mẹ khôn đền, vào thưa ra gửi mới nên con người. Biết nhau 3-4 năm nay, câu nào anh hát cũng ngọt ngay như đường. Hát thì nhớ nhớ thương thương, khi đến gặng hỏi lại thường lảng ra. Biết người sao chẳng biết ta, nói năng lấp lửng như là gió răng.
chàng quên em chẳng cho quên. Ai đem chìa ngọc mở lên khóa vàng, chìa vàng lại mở khóa vàng. Lời thề giao ước thiếp chàng mở chung. Chúa Trổm uống rượu tì tì, chết xuống âm phủ kém gì vua Ngô. Công cha nghĩa mẹ thiếp đền, xin chàng đừng có kết duyên chốn nào. Xin đừng đứng thấp trông cao, xin đừng tơ tưởng chốn nao hơn đây. Xin đừng tham gió bỏ mây, tham vườn táo dục bỏ cây nhãn lồng. Cục đá lăn nghiêng lăn ngửa, khen ai khéo sửa cục đá lăn tròn. Giận thời em nói vậy chứ dạ còn thương anh. Chồng ấy vợ ấy mới vừa, chồng mau như xảo vợ thưa như sàng. Chồng già vợ trẻ như hoa, vợ già chồng trẻ như ma lạc mồ. Cậy tài cậy khéo khoe khôn, đừng cậy có của đa ngôn quá nhời. Của thì mặc của em ơi, đừng cậy có của coi người mà khinh. Chớ thấy sóng cả mà lo, sóng cả mặc sóng chèo cho có chừng. Con gái lấy phải chồng già cũng bằng con lợn cọp tha vào rừng. Cây khô chết đứng giữa đồng, nàng dâu khôn khéo mẹ chồng cũng chê. Chanh chua anh để giặt quần, người chua anh để làm thần gốc đa. Chớ nghe quân tử nói đồn, để rồi có lúc bế con một mình. Con chim chích đỗ ở cành tre, được bao lông cánh đòi ve phượng hoàng. Chính chuyên chết cũng ra ma, lẳng lơ chết cũng khiêng ra ngoài đồng. Chính chuyên chết phải đi không, lẳng lơ chết có tiếng còng tiếng chiêng. Cây hoa nhà ta, cây quả nhà ta, muốn ăn thì vác gậy ra mà cời. Cây hoa nhà người, cây quả nhà người, trông thì mỏi mắt, tròi thời mỏi tay. Còn duyên buôn cậy bán hồng, hết duyên buôn mít cho chồng nhặt sơ. Còn duyên đóng cửa kén chồng, hết duyên ngồi gốc cây hồng nhặt hoa. Còn duyên kẻ đợi người chờ, hết duyên vắng ngắt như chùa Bà Đanh. Còn duyên kén cá chọn canh, hết duyên củ giấy dễ hành cũng vơ. Còn duyên nón cụ quai tơ, hết duyên nón lá quai dừa cũng xong. Còn duyên đóng cửa kén chồng, hết duyên bán quán ngồi trông bộ hành. Còn duyên kén những chai tơ, hết duyên ông lão cũng vơ làm chồng. Chuông khánh còn chẳng ăn ai, nữa là mảnh chĩnh vứt ngoài bờ tre. Cơm trắng ăn với chả chim, chồng đẹp vợ đẹp những nhìn mà no. Cơm hầm ăn với cá kho, chồng xấu vợ xấu những lo mà gầy. Chữ rằng họa phúc vô môn, tìm giàu thì dễ, tìm khôn khó tìm. Có chồng bớt áo thay vai, bớt màu trang điểm kẻo trai nó lầm. Có con mà gả chồng gần, có bát canh cần nó cũng mang cho. Ngoài con mà gả chồng xa, trước là mất dỗ, sau là mất con. Có con mà gả chồng gần, nửa đêm đốt đuốc mang phần cho cha. Có con mà gả chồng xa, ba xào ruộng chéo chẳng ma nào cày. Có phúc lấy được vợ già, vừa sạch cửa nhà lại ngọt cơm canh. Vô phúc lấy phải trẻ danh, nó ăn nó bỏ tung tành nó đi. Con gái nước lã lên hồ, con dâu nếp cái chẳng đồ nên xôi. Canh suông khéo nấu thì ngon, mẹ già khéo tán thì con đất chồng. Cây cao bóng mát chẳng ngồi, ra ngồi chỗ nắng trách trời không dâm. Chắc gì khế ngọt hơn chanh, mà xa cành bưởi bẻ cành thanh du. Chỉ đâu mà buộc ngang trời, thuốc đâu mà chữa con người lẳng lơ. Chim khôn chết mệt vì mồi, người khôn chết mệt vì lời nhỏ to. Chim khôn kêu tiếng rảnh rang, người khôn nói tiếng dịu dàng dễ nghe. Chim khôn lựa nhánh lựa cành, gái khôn lựa trốn trai lành gửi thân. Chim khôn tránh lưới tránh đò, người khôn tránh trốn xô bồ mới khôn.
chim khôn thì khôn cả lông, khôn cả cái lồng, người sách cũng khôn. Chim non tập nhảy tập bay, ở nhà ôm mẹ biết ngày nào khôn. Chồng sang vợ được đi giày, vợ ngoan chồng được tối ngày cậy trông. Chớ tham ngồi mũi thuyền rồng, tuy rằng tốt đẹp nhưng chồng người ta. Chớ tham vóc lững chiều hoa, lấy chồng làm lẽ người ta giày vò. Cái phận nhà khó khổ thay, 3 năm giặt váy gặp ngày trời mưa. Chén vàng anh khảm xà cừ, để lâu không uống cũng như chén sành. Chị chua chị mới ở đây, ví dù chị ngọt chị đã tới cây cam sành. Công đâu mà tát nước bầu, công đâu mà đợi con gái nhà giàu luống công. Chứa tiền chứa thóc thì giàu, chứa thằng ăn trộm mất đầu như chơi. Con ơi mẹ bảo con này, học buôn học bán cho tày người ta. Con đừng học thói chua ngoa, họ hàng ghét bỏ người ta chê cười. Dù no dù đói cho tươi, khoan ăn bớt ngủ liệu bài lo toan. Phòng khi đóng góp việc làng, đồng tiền bát gạo lo toan cho chồng. Trước là đắc nghĩa cùng chồng, sau là họ Mạc cũng không chê cười. Con ơi nhớ bấy nhiêu lời, chim khôn chưa bắt đã bay, người khôn chưa nắm cổ tay đã cười. Chơi hoa chẳng biết mùi hoa, chơi trăng chẳng biết trăng già trăng non. Của ngon chẳng còn đến chưa, bồ hòn mà ngọt thì vua đã dùng. Của rẻ thật là của ôi, lấy phải dâu dại khốn tôi trăm đường. Con ơi muốn nên thân người, lắng nghe tai lấy những lời mẹ cha. Gái thì giữ việc trong nhà, khi vào canh cửi, khi ra thêu thùa. Trai thì đọc sách ngâm thơ, dùi mài kinh sử để chờ dịp khoa. Mai sau nối được nghiệp nhà, trước là đẹp mặt, sau là ấm thân. Con ơi mẹ bảo con này, sông sâu chớ lội, đò đầy chớ qua. Con ơi mẹ bảo con này, lấy trứng trọi đá có ngày vỡ tan. Cơm cha cơm mẹ đã từng, con đi làm mướn kiếm lưng cơm người. Cơm người khổ lắm mẹ ơi, chả như cơm mẹ vừa ngồi vừa ăn. Của đời muôn sự của chung, hơn nhau một tiếng anh hùng mà thôi. Cứ gì quần lụa áo tơ, quần nâu áo vải thơm tho được rồi. Mặc lụa mà sực mùi hôi, không bằng mặc vải mà không hôi gì. Có tiền thì hậu mới hay, có trồng cây đức mới dày nên nhân. Cây xanh thì lá cũng xanh, cha mẹ hiền lành để đức cho con. Có đỏ mà chẳng có thơm, như hoa dâm bụt nên cơm cháo gì. Có khó mới có miếng ăn, không dưng ai dễ đem phần đến cho. Của đời cha mẹ để cho, làm không ăn có của kho cũng rồi. Có cây mới có dây leo, có cột có kèo mới có đòn tay. Có tiền chán vạn người hầu, có bấc có dầu chán vạn người khêu. Cây cao thì gió càng lay, càng cao danh vọng càng dày gian truân. Có vả mà phụ lòng sung, có chùa bên bắc bỏ miếu bên đông tồi tàn. Chổi cùn cắp nách khăng khăng, hễ ai nói đến thì văng ngàn vàng. Củi mục bà để trong dương, hễ ai hỏi đến trầm hương của bà. Chiều chiều ngó ngược ngó xuôi, ngó trông ngóng mẹ ngậm ngùi nhớ thương. Của mình thì giữ bo bo, của người thì bỏ cho bò nó ăn. Chuột chù chê cú rằng hôi, cú mới trả lời cả họ mày thơm. Cơm ăn chẳng hết thì treo, việc làm chẳng hết thì kêu láng giềng. Con ếch ngồi ở trong hang, gọi khách đi đàng trời nắng có dông. Cồng cộc bắt cá dưới ao, cha mẹ mày giàu đám dỗ đầu heo.
cồng cộc bắt cá dưới sông, mấy đời cháu ngoại dỗ ông bao giờ. Chẳng chùi để vậy lu li, chùi ra tỏ dạng thua gì thủy tinh. Chẳng thiêng ai gọi là thần, đường ngang lối tắt chẳng gần ai đi. Cạn đầm thì uống nước khe, hết người lịch sự thì ve người đần. Càng thắm thì lại càng phai, thoang thoảng hoa nhài càng được thơm lâu. Có chầu chẳng để môi thâm, có chồng chẳng để ôm lầm cối say. Con ơi, mẹ bảo con này học hành chăm chỉ cho tày người ta. Con đừng học thói chua ngoa, họ hàng ghét bỏ người ta chê cười. Chị em trên kính dưới nhường, là nhà có phúc mọi đường yên vui. Cha mẹ sinh con trời sinh tính, sinh con há dễ sinh lòng. Chồng gần em chẳng lấy, lại lấy chồng xa. Nữa mai cha yếu mẹ già, bát cơm đĩa cá chén trà ai dâng. Chơi xuân quá lứa đi rồi, vắt tay mà ngẫm cõi đời mà lo. Trong gương luống những thẹn thò, một mai tóc bạc lưng gù mới dơ. Thương thay xuân chả đợi chờ, tiếc thay xuân những hững hờ với xuân. Chim khôn đỗ ngọn thầu dầu, người vui có chốn, em sầu có nơi. Đã đành có chốn thì thôi, đa mang chi nữa, tội trời ai mang. Song rằng sớm biết tuổi vàng, lòng càng thảm thiết, tưởng người đi gió về mưa gió thầm. Những nguyền đôi chữ đồng tâm, có duyên giàu bận áo tơi, đầu đội nón cời duyên vẫn hoàn duyên. Con cò lấp ló bụi tre, sao cò lại muốn lăm le vợ người. Vào đây nghe hát đôi lời, để cho cò hiểu sự đời ở ăn. Sự đời cò lấy làm răn, để cho cò khỏi băn khoăn sự đời. Chim khôn kêu tiếng rảnh rang, người khôn nói tiếng dịu dàng dễ nghe. Bóng trăng ngả lộn bóng tre, chàng ơi đứng lại mà nghe em thề. Vườn đào vườn lựu vườn lê, con ong kia bắt nhụy, con bướm kia ra ngoài. Chàng về nghĩ lại mà coi, tâm tình em ở gương soi nào bằng. Cách sông nên phải lụy thuyền, những như đường liền ai phải lụy ai. Cái vòng danh lợi cong cong, kẻ hòng ra khỏi người mong bước vào. Chè ngon nước chát xin mời, nước non non nước nghĩa người chớ quên. Chim quyên nó đậu bụi giềng, dẫu bà con ruột không tiền cũng xa. Chừng nào muối ngọt chanh thanh, em đây mới lãng quên anh đi lấy chồng. Trên trăng dưới nước, anh ước một lời, dầu trăng mờ nước cạn, anh cũng không rời phụ em. Cực lòng nên phải biến rời, biến rời lại gặp phải nơi cực lòng. Gánh cực mà đổ lên non, còng lưng mà chạy cực còn theo sau. Cứ trong nghĩa lý luân trường, làm người phải giữ kỷ cương mới màu. Đừng cậy khỏe chớ khoe giàu, trời kia còn ở trên đầu còn kinh. Dẫu mà cha mẹ không thương, đôi ta trải chiếu ngoài đường lạy vô. Lạy tới cửa, lạy giường thờ, cha mẹ ơi nghĩ lại con nhờ. Có mà trai đợi gái chờ đã lâu, chữ rằng cha mẹ sinh thành, cha mẹ sao nỡ dứt đành đôi ta. Chữ rằng cha mẹ sinh ra, xem đi xét lại đặng mà cho con. Nát gan vàng ruột lại héo hon, trăm năm nguyện kết lòng son với chàng. Dế kêu cho giải cơn sầu, mấy lời em nói bạc đầu chưa quên. Đắng cay vẫn thể ruột già,
dù xa xa lắm vẫn là anh em. Dù ai nói đông nói tây thì ta cũng vững như cây giữa rừng. Dù ai nói ngả nói nghiêng thì ta cũng vững như kiềng ba chân. Dù cho đá nát vàng phai, ba sinh phải giữ lấy lời ba sinh. Duyên kia có phụ chữ tình, mà toan sẻ gánh duyên mình làm hai. Bây giờ người đã nghe ai, thả trông đường nghĩa rắc gai lối tình. Nhớ lời hẹn ước đinh ninh, xa xôi ai có thấu tình chăng ai. Dò thì dò biển dò sông, dò mô được dạ đàn ông mà dò. Dẫu ngồi cửa sổ chạm rồng, trăm khôn nghìn khéo không chồng cũng hư. Duyên phải duyên kim cải, ngãi phải ngãi giao hòa. Rồi mai mốt đây con bạn nói rìa nhà, cho qua nhắn kỉnh thăm cô bác với ông bà đặng bình an. Dẫu mà đan giỏ thả sông, trôi lên trôi xuống em cũng không bỏ chàng. Dẫu mà tội bắt lên quan, tội em chịu, tội chàng em xin. Dễ dàng là thói hồng nhan, càng cay nghiệt lắm, càng oan trái nhiều. Dòm lên trời thấy trời cao lồng lộng, ngó xuống biển thấy biển rộng mênh mông. Em ơi, hãy chặt dạ bền lòng, đêm năm canh lạnh lẽo, em đóng cửa phòng đợi anh. Rời chân bước xuống nghe buôn, sông bao nhiêu gợn dạ buồn bấy nhiêu. Dựa cột buồm gió thổi hiu hiu, nước mắt ra lai láng dây lưng đều thiếp lau. Dốc bồ thương kẻ ăn đong, vắng chồng thương kẻ nằm không một mình. Dạy con nhớ lấy lời, trọng cha kính mẹ suốt đời chớ quên. Dì ruột thương cháu như con, rủi mà không mẹ cháu còn cậy trông. Dù rách mới ra thân tàn, xưa kia nó cũng hồng nhan hơn người. Dò sông dò biển dễ dò, nào ai bẻ thước mà đo lòng người. Đêm đêm anh nằm nhà ngoài, để em thở ngắn than dài nhà trong. Ước gì anh được vô phòng, loan ôm lấy phượng, phượng bồng lấy loan. Đêm qua đêm lạnh đêm lùng, đêm đắp áo ngắn đêm chung áo dài. Bây giờ chàng đã nghe ai, áo ngắn chẳng đắp áo dài không chung. Bây giờ sự đã nhạt nhùng, giấm thanh đổ bể mấy thùng cho chua. Đứt tay một chút còn đau, huống chi nhân ngãi lìa nhau không đành. Đặng lòng này anh say lòng khác, đặng ngãi đó anh bỏ ngãi đây. Nên hay không nên, em cũng ở chốn này, để xem con hạc múa, con rồng xoay thế nào. Đời người có một gang tay, ai hay ngủ ngày còn được nửa gang. Đàn ông rộng miệng thì sang, đàn bà rộng miệng tan hoang cửa nhà. Đôi ta như đá với dao, năng liếc thì sắc, năng chào thì quen. Đất tốt trồng cây rườm rà, những người thanh lịch nói ra quý quyền. Đời người hữu tử hữu sinh, sống cho xứng đáng, thác dành tiếng thơm. Làm sao như quế trên non, trăm năm khô mục vẫn còn thơm tho. Đất xấu trồng cây khẳng khiu, những người thô tục nói điều phàm phu. Đắng cay vẫn thể ruột già, dù xa xa lắm vẫn là anh em. Đi đò tát nước cho chuyên, lấy chồng thì phải giữ duyên cho chồng. Đã sinh ra kiếp đàn ông, đèo cao núi thẳm sông cùng quản chi. Đàn bà như cánh hoa tươi, nở ra thì được một thời mà thôi. Đã đi đến quán thì nằm,
Con ve kêu không sợ, con hùm gầm không lo. Đời người sống mấy gang tay, hơi đâu kỳ cục cả ngày lẫn đêm. Đã chót nhúng tay vô chàm, không xanh cũng nhuộm cho can sự đời. Đến đây đất nước nhà người, nhịn ăn là một, nhịn cười là hai. Đã có con mắt thì phải xem đàng, có phải cận thị mà ngó quàng ngó quơ. Đi xa tưởng vóc đại hồng, tới gần mới biết phải sồng nhuộm nâu. Đàn ông đi bể có đôi, đàn bà sinh đẻ mồ côi một mình. Đẻ con công tử khó nuôi, lấy chồng công tử làm tôi một đời. Đố ai bắt trạch đằng đuôi, bắt chim đầu cánh, bắt người trong tranh. Đương khi chồng giận mình đi, khi chồng hết giận lại thì vui khuây. Ngãi nhân như bát nước đầy, bưng đi mà đổ, hớt dày đặng đâu. Đi đâu mà chẳng ăn dè, đến khi hết của ăn dè chẳng ra. Đói thì đầu gối phải bò, cái chân hay chạy, cái giò hay đi. Đàn đâu mà gảy tai trâu, đạn đâu bắn xẻ, gươm đâu chém ruồi. Đố ai lặn xuống vực sâu, mà đo miệng cá, uốn câu cho vừa. Đồng tiền không phấn không hồ, sao mà khéo điểm khéo tô mặt người. Đừng tham của rẻ của ôi, những của đầy nồi là của chẳng ngon. Đánh giặc mà đánh tay không, thà về xó bếp dương cung bắn mèo. Đẻ con chẳng dậy chẳng răn, thà rằng nuôi lợn mà ăn lấy lòng. Đã đi đến chốn thì chơi, đã đi đến chốn tiếc lời làm chi. Đêm em nằm em trộ, tiết xương dáng lại kề. Trông bạn cũ ta về, sang lập đông giá rét. Tiết tiểu tuyết đại tuyết, trời giá rét lắm thay. Sang đông chí cấy cày, dạ bồi hồi nhớ bạn. Tiết tiểu hàn chưa dạn, đã bước sang đại hàn. Dạ tưởng nhớ người ngoan, vừa năm cùng tháng tận, vừa cuối mùa cuối tận. Đường trường nước chảy như reo, thương em chẳng nệ mái chèo ngược xuôi. Em sao lòng lại đổi lòng, nhiều tay tham bưởi bỏ bòng lắm anh. Em ơi ta nguyện nhau cùng, răng long tóc bạc ta đừng quên nhau. Em ơi dù ngắn dù gần, dù cho cách rộng ngăn sông mặc lòng. Đôi ta như nước một dòng, như cây một cội, như sông một nguồn. Éo le chi lắm hỡi trời, cho đây buồn thảm, cho người khổ đau. Em có chồng rồi tu phận tu duyên, dù ai trao bạc kết duyên đừng cầm. Em với anh cùng tộc khác làng, nào em có biết ngõ tràng ở đâu. Một thương hay nhớ ba sầu, cơm ăn chẳng đặng ăn trầu cầm hơi. Thương chàng lắm lắm chàng ơi, biết đâu thanh vắng mà ngồi thở than. Nhớ chàng như nhớ lạng vàng, khát khao về nết mơ màng về duyên. Nhớ chàng như bút nhớ nghiên, như mực nhớ giấy, như thuyền nhớ sông. Nhớ chàng như vợ nhớ chồng, như chim nhớ tổ, như rồng nhớ mây. Em nhớ ngày nào nhìn ao cá lội, anh chỉ anh thề không lỗi nghĩa cao sơn. Bây giờ anh đã giàu sang, anh quên lời hứa ban đầu cùng em. Em đeo chiếc kim hườn, em còn trờn vờn chiếc kim xuyến. Hườn xuyến vuột tay rồi, buồn nghiến ai thương. Em trèo đèo, em lặn suối, em qua lối nọ, anh thì có thương. Huyện Tống Sơn có chàng từ thức, dắp mon men lên cõi tiên đường. Rủ nhau lên núi lên nương, tìm thời chẳng thấy những thương cùng sầu.
yêu nhau chẳng lấy được nhau, làm cho tổn bấc, hao dầu luống công. Thuyền nan chèo thẳng giữa dòng, em mũi anh lái, lên thác xuống gành được không? Em bán giống chi mà đi chiếc xuồng nho nhỏ, sóng dập gió vùi, lao khổ anh thương. Em có chồng xa, chửi cha em không giận. Em có chồng gần, ở cận mái hiên. Em đau tương tư, cha em đổ hồ bằng muỗng. Mẹ em dậm cẳng gọi trời, kêu uổng công xanh. Em ngoan lấy phải chồng đần, cho giỏi 10 phần, ai biết rằng ngoan. Gái thì giữ lấy chữ trinh, siêng năng chín chắn, trời dành phúc cho. Gần nhà mà chẳng sang chơi, để em hái ngọn mồng tơi bắc cầu. Bắc cầu anh chẳng đi cầu, để tốn công thợ, để sầu lòng em. Gặp anh em nở nụ cười, vắng anh em lại giọt vơi giọt đầy. Giận nhau thì ném bã trầu, chớ có ném đá vỡ đầu nhau ra. Dơ roi đánh thiếp sao đành, chàng ơi nhớ thủa rách lành có nhau. Ghe em rẽ vô ngọn, anh chẳng đợi chẳng chờ. Ghe anh tách bến tách bờ, em buồn cho trăng mờ sao lặn. Mình lấy nhau chẳng đặng, bởi bà mai lưỡi vắn ít lời. Mật đường dù chẳng đi đôi, chút hương rớt lại một đời chưa quên. Gà què ăn quẩn cối say, hát đi hát lại tối ngày một câu. Giàu nhân nghĩa hãy giữ cho giàu, khó tiền bạc chớ cho rằng khó. Gặp nhau ăn một miếng trầu, mai ra đường cái gặp nhau ta chào. Gió đưa 18 lá me, mặt dỗ hoa mè, ăn nói có duyên. Thương chàng lắm lắm chàng ơi, nhớ miệng chàng nói, nhớ lời chàng than. Gái không chồng như nhà không nóc, trai không vợ như cọc long chân. Gươm vàng rớt xuống hồ Tây, công cha cũng trọng, nghĩa thầy cũng sâu. Gà kia tốt mã tốt lông, đã đem đi chọi giữ lồng làm chi. Gần gương gần lược năng soi, ở gần ông lớn năng coi thuyền rồng. Gà già khéo ướp lại tơ, nạ dòng trang điểm gái tơ mất chồng. Gần thì chẳng bén duyên cho, xa xôi cách mấy lần đò cũng theo. Gần thì dày viếng mai thăm, xa xôi cách chợ một năm vài lần. Giấc hòe, giấc quế êm êm, giữ chung chữ hiếu mẹ tìm mẹ du. Du con ước những khang cù, du con tạc tỉnh hữu chu đạo thường. Du con bất khải bất ngôn, du con ứng chiếu cầu hiền quốc gia. Du con đoan chính thái hòa, du con ngũ phúc tam đa tứ thời. Du con đã ngủ rồi, mẹ du con ngủ mẹ thời mới yên. Du rồi mẹ lại khuyên, lục thao tam lược chẳng quên đâu là. Ghe bầu trở lái về đông, làm thân con gái thờ chồng nuôi con. Dã ơn canh cải nấu gừng, chẳng ăn thì chớ xin đừng mỉa mai. Giàu sang bạn hữu đầy nhà, đến khi nghèo khó chẳng ma nào nhìn. Giàu sang lắm bạn nhiều bè, đến khi hoạn nạn chẳng hề thấy ai. Giàu sang nhiều kẻ tới nhà, khó khăn nên nỗi ruột già xa nhau. Gió đưa cây cải về trời, rau răm ở lại chịu lời đắng cay. Già thì bế cháu bồng con, già đâu lại ước cau non trái mùa. Già thì lễ Phật đi chùa, cau non trái mùa ai cũng muốn ăn. Giàu sang lắm kẻ đón chào, khó khăn dẫu có kêu gào ai thương. Có thân trước phải liệu đường, làm trai chí ở bốn phương mới là.
giỏi giang chớ vội khoe tài, sông sâu sào ngắn, bể trời mênh mông, nước to sóng cả khôn chừng, đã vào gian hiểm khuyên đừng non tay. Giàu đâu mà đến chúng ta, ta ngồi ta nghĩ đã 3 năm dòng, thà rằng lấy khó cho xong, khó nom khó giữ bằng cong bạc đầy. Giàu người ta chẳng có tham, khó thì ta liệu ta làm ta ăn. Giàu cha giàu mẹ thì mừng, giàu cô giàu bác thì đừng có trông. Hèn mà làm bạn với sang, chỗ ngồi chỗ đứng có ngang bao giờ. Hồi nhỏ tôi ở với cậu với mợ, mợ cho ăn cơm nguội, mợ cho uống nước lạnh, ngủ nhà ngoài. Đêm khuya đau bụng tôi lần tôi vô, mợ nghe sột soạt mợ hỏi đứa mô, thưa rằng đau bụng con vô kiếm gừng. Giang tay mợ rút mối dây lưng, độc thời con giải độc chớ kiếm gừng làm chi. Hoa thơm ai nỡ bỏ rơi, người khôn ai nói nặng lời làm chi. Hoa thơm ai chẳng nâng niu, người khôn ai chẳng kính yêu mọi bề. Hẩm duyên lấy phải chồng đần, có dăm mẫu ruộng bán dần mà ăn. Hoa sen mọc bãi cát lầm, tuy rằng lấm láp vẫn mầm hoa sen. Thài lài mọc cạnh bờ sông, tuy rằng xanh tốt vẫn tông thài lài. Hai đứa mình ngồi xuống một ghe, khoan khoan trèo chậm để nghe huê tình. Hồi vui chút chút thoa thoa, hồi buồn ngó mặt chửi cha cho thỏa lòng. Hãy cho bền chí câu cua, dù ai câu trạch câu rùa mặc ai. Hôm nay tứ hải giao tình, tuy rằng bốn bể nhưng sinh một nhà. Cùng nhau gắn bó một hai, càng sâu nghĩa bể càng dài tình sông. Bây giờ sum họp chúc mai, tình chung một khắc nghĩa dài nghìn năm. Khuyên chàng đọc sách ngâm thơ, dầu hao thiếp rót đèn mờ thiếp kêu. Khăn đào vắt ngọn cành mơ, mình xuôi đằng ấy bao giờ mình lên. Em xuôi em lại ngược ngay, sầu riêng em để trên này cho anh. Khen ai khéo đặt nên nghèo, kém ăn kém mặc kém điều khôn ngoan. Nhà giàu nói một hay mười, nhà nghèo nói chẳng được lời nào khôn. Nhà nghèo như giỏ thủng chôn, nhà giàu như bạc bỏ hòm xưa nay. Nghèo đâu nghèo mãi thế này, mất chúng mất bạc vì nay tội nghèo. Khen ai khéo xé khăn vuông, khéo đội chỉ tím, khéo luồn chỉ xanh. Khăn vuông bốn góc vành vành, ở giữa con nhạn bốn vành thêu hoa. Khăn này chính thức của ta, từ ngày mình lấy xót xa trong lòng. Bây giờ vợ mới gặp chồng, xin em trao lại khăn hồng cho anh. Kim vàng ai nỡ uốn câu, người khôn ai nỡ nói nhau nặng lời. Khi đầu em nói em thương, bây giờ gánh nặng giữa đường đứt dây. Tưởng là rồng ấp được mây, ai ngờ rồng ấp phải cây chổi cùn. Khôn ngoan thì bảo rằng ngoa, vụng dại thì bảo người ta rằng đần. Khôn ngoan đá đáp người ngoài, gà cùng một mẹ chớ hoài đá nhau. Không cha có chú ai ơi, thay mặt đổi lời chú cũng như cha. Khôn ngoan chẳng lọ nói nhiều, người khôn nói một vài điều cũng khôn. Khuyên ai ăn ở cho lành, kiếp này chưa gặp để dành kiếp sau. Khăn trắng còn để trên đầu, vội gì nghiêng nón mở chầu ai ăn. Khi nào cóc mọc hai đuôi, thằn lằn hai lưỡi, gái nuôi hai chồng. Không chồng khốn khó, trăm chiều, có chồng thêm thắt, ít nhiều cũng hay. Khi xa trước ngõ cũng xa, khi gần vĩnh điện, la qua cũng gần.
khen ai khéo đúc chuông chì. Dạng thì có dạng, đánh thì không kêu. Khế chua mà nấu ốc nhồi, cái nước nó xám nhưng mùi nó ngon. Khi chưa cầu lụy trăm đàng, được rồi thì lại phũ phàng làm ngơ. Khi đi thì bóng đang dài, bây giờ bóng đã nghe ai bóng tròn. Khi xưa ăn đâu ở đâu, bây giờ có bí chê bầu là hôi. Khó nghèo một vợ một chồng, một miếng cơm tấm mà lòng thảnh thơi. Kể từ ngày gặp nhau, trao lời hẹn cho vẹn vàng thau. Dây tơ mảnh xe chặt lấy nhau, xe không đặng đem tình thương nhớ. Cảm thương người ngẫm nghĩ ba thu, xa cách nhau đêm nằm vẫn thấy. Thấy là thấy chiêm bao, biết bao lại vấn vương bên mình. Mình giật mình đòi cơn, biết bao lại quan sơn một đường. Tình thương tơ vương mọi đường, xin cho chọn cương thường. Ai đơn bạc thì mặc lòng ai, xin cùng bạn chúc mai trăm năm lâu dài. Khuyên ai gắn bó báo đền công trình thầy mẹ, ơn nặng nhường sông nghĩa chất non cao. Ơn cúc dục cù lao, sinh thành lo sợ xiết bao. Lo cơm bữa nhường nao, ấm bồng ra vào. Nâng niu bú mớm đêm ngày xem tày vàng ngọc, hay chạy hay đi, lúc nắng lúc mưa. Từ xưa đến giờ, lúc hãy còn thơ, đến bây giờ chịu nhuốc nhơ. Biết bao nhiêu mà trong năm trọn ngày qua, da mồi tóc bạc mây xa. Khuyên trong cõi người ta, thảo ngay mới là. Khi xưa ước những chân mây, bây giờ rớt xuống giữa dây bìm bìm. Khăn chàm dãi nắng thì phai, bồ nâu dãi nắng thì mài chẳng ra. Khôn ngoan ba chốn bốn bề, đừng cho ai lấn chớ hề lấn ai. Kẻ có tình thì rình trong bụi, kẻ vô tình lủi thủi mà đi. Khi thương thì thương cả nhà, khi ghét thì mượn người ta ghét dùm. Kinh đô cũng có người rồ, thôn quê cũng có sinh đồ trạng nguyên. Khôn thì trong trí lượng ra, dại thì học lỏm người ta bên ngoài. Kiến leo cột sắt sao mòn, tò vò xây tổ sao tròn mà xây. Khi giàu chẳng có đỡ ai, đến khi hoạn nạn chẳng ai đỡ mình. Khi vui thì vỗ tay chào, đến khi hoạn nạn thì nào có ai. Khó mà dễ ở dễ ăn, giàu thì cửa ngáng cửa ngăn khó vào. Khó mà biết lẽ biết lời, biết ăn biết ở hơn người giàu sang. Khôn ngoan chẳng lọ thật thà, lường thưng cháo đấu chẳng qua đong đầy. Liệu mà thờ mẹ kính cha, đừng tiếng nặng nhẹ người ta chê cười. Làm người suy chín xét xa, cho tường gốc ngọn cho ra vắn dài. Lắng nghe nàng nói cũng màu, tháng chạp dùng kéo cá dầu lành canh. Bẹ dày cho trí thu lanh, cá lẹp tôm sắt lại dành hố đao. Hồ rồng hố hột nhiều sao, đắt thì anh bán rẻ vào thùng khoang. Bỗng nay gặp được cô nàng, con nhà Thảo Thuận trong làng xưa nay. Chưa ai kết ngãi sướng tùy, hay là bác mẹ nay thì cấm ngăn. Hay là ông Nguyệt dùng rằng, mà xe anh lại chơi trăng trước nhà. Nàng về thưa với ông bà, để anh kiếm lễ lên nhà vấn danh. Làm người phải đắn phải đo, phải cân nặng nhẹ phải dò nông sâu. Làm người mà chẳng biết suy, đến khi nghĩ lại còn gì là thân. Làm dàn cho bí leo chơi, chẳng may bí chột mồng tơi leo cùng. Làm trai lấy được vợ hiền,
như cầm đồng tiền mua được miếng ngon. Làm người ăn tối lo mai, việc mình hồ dễ để ai lo cùng. Lồng còng như mẹ chồng sới xôi, bát đầy thì ít, bát vơi thì nhiều. Lấy ai thì lấy một người, tàu bè chi mà chở 8-9 khúc sông. Lấy chồng theo thói nhà chồng, bao nhiêu thói cũ trả lòng mẹ cha. Làm thân con gái phải lo, mùa đông rét mướt ai cho mượn chồng. Lênh đênh duyên nổi phận bèo, trách làm sao khỏi thủy triều đầy vơi. Lên non mới biết non cao, xuống sông mới biết lạch nào cạn sâu. Lẳng lơ con bế con bồng, chính chuyên ai dễ cõng chồng đến cho. Lúc bé còn mẹ còn cha, lấy chồng con gái hóa ra dâu người. Gái khôn gái phải nghe lời, thờ chung bác mẹ tắt thời chở che. Làm trai lấy được vợ khôn, như chĩnh vàng cốm đem chôn trong nhà. Lấy chồng ông cống ông nghè, lấy chồng ông phỗng cũng khoe lấy chồng. Liệu cơm mà gắp mắm ra, liệu nhà liệu cửa em lấy chồng đi. Lúc khó thì chẳng ai màng, làm nên quan cả chán vàn người yêu. Lo là thét mắng mới nên, một lời xiết cạnh bằng nghìn roi xong. Roi xong đánh đoạn thì thôi, một lời xiết cạnh muôn đời chẳng quên. Làm trai đứng ở trên đời, sao cho xứng đáng giống nòi nhà ta. Ghé vai gánh vác sơn hà, sao cho tỏ mặt mới là trượng phu. Lên non mới biết non cao, xuống biển cầm sào cho biết cạn sâu. Giàu 30 tuổi chớ mừng, khó 30 tuổi con đừng vội lo. Làm người có miệng có môi, khi buồn thì khóc, khi vui thì cười. Lửng lơ vườn quế soi thềm, hương đưa bát ngát càng thêm bận lòng. Dao vàng bỏ đẫy kim nhung, biết rằng quân tử có dùng ta chăng. Đèn tà thấp thoáng bóng trăng, ai đem người ngọc thung thăng chốn này. Lưới thưa bủa lấy cá rô đồng, buông lời hỏi bạn có chồng hay chưa. Có chồng luống những năm xưa, cơm canh lạt miệng như chưa có chồng. Làm trai ở trí cho bền, chớ lo muộn vợ, chớ phiền muộn con. Lòng vả cũng như lòng sung, 100 lòng vả, lòng sung một lòng. Làm sao cho đến tiên cung, hỏi thăm ông Nguyệt để lòng làm sao. Trăng xuông sáng cả vườn đào, lòng đây nhớ đấy biết bao nhiêu tình. Thà rằng chẳng biết cho xong, biết bao nhiêu lại đau lòng bấy nhiêu. Người về em dặn người rằng, đâu hơn thì lấy, đâu bằng đợi em. Mưa lâm dâm ướt dầm lá hẹ, em thương người không mẹ không cha. Khi thương chẳng kể gần xa, khi thương chẳng phải ruột già cũng thương. Mẹ cha như chuối chín cây, sao đấy chẳng liệu, cho đây liệu cùng. Muối 3 năm muối vẫn còn mặn, gừng 9 tháng gừng vẫn còn cay. Đạo nghĩa can thường chớ đổi đừng thay, dẫu có làm nên danh vọng rủi, có ăn mày cũng theo. Mẹ cha như nước như mây, làm con phải ở cho tày lòng son. Mẹ nuôi con biển hồ lai láng, con nuôi mẹ kể tháng kể ngày. Mẹ già hết gạo treo niêu, mà anh khăn đỏ khăn điều vắt vai. Mẹ sớm chiều ngược xuôi tất tưởi, con đẫy ngày đám dưới đám trên. Một thương tóc bọ đuôi gà, hai thương ăn nói mặn mà có duyên. Muốn sang sông phải bắc cầu kiều, muốn con hay chữ phải yêu mến thầy. Mật ngọt còn tổ chết ruồi, những nơi cay đắng là nơi thật thà. Mèo tha miếng thịt xôn xao, hùm tha con lợn thì nào thấy đâu. Miếng ăn là miếng tồi tàn, mất ăn một miếng
lộn gan lên đầu. Muốn ăn gắp bỏ cho người, gắp đi gắp lại nó rơi vào mình. Mặc dầu cha mẹ đánh mẹ đe, em đây chẳng bỏ bát chè đông viên. Mảng vui cơm tấm ổ rơm, tuy rằng cũ kỹ mà thơm sạch lòng. Hơn ai gạo tám lầu hồng, đem thân luồn cúi vào vòng lợi danh. 100 ông chủ không lo, lo về một nỗi mụ o nỏ mồm. Muốn no thì phải chăm làm, một hạt thóc vàng 9 hạt mồ hôi. Muốn để 3 năm không thiêu, bình vôi để mở thì mèo không ăn. Mặc ai lưới, mặc ai te, ta cứ thủng thỉnh kéo bè nghênh ngang. Mượn màu một chút làm duyên, mấy đời gỗ mục đóng nên thuyền rồng. Một cây làm chẳng nên non, 3 cây trụm lại nên hòn núi cao. Mình khoe mình đã chính chuyên, tay cầm bát mỡ đổ lên bát dầu. Ai ơi chửa chính chuyên đâu, mỡ đổ với dầu nửa đục nửa trong. Mẹ sinh con trai làm chi, đầu gà má lợn đem đi bán cho người. Mẹ sinh con gái chúng tôi, đầu gà má lợn mẹ ngồi mẹ ăn. Một bên đèn sách văn chương, một bên bị gậy em thương bên nào. Bên đèn sách em cũng vì, còn bên bị gậy em thì cũng thương. Màn hoa lại trải chiếu hoa, bát ngọc lại phải đũa ngà mâm son. Mẹ ơi đừng gả chồng xa, tuy rằng kẻ bể đất ta cũng màu. Đi về con cá con rau, mua gạo chợ vực, mua trầu chợ đông. Lấy ai cũng lấy một chồng, kiếm ăn ngày tháng no lòng thì hơn. Mời chàng mãi mãi không vào, bán mua chi đó làm cao giữa chàng. Một năm chia 12 kỳ, thiếp ngồi thiếp tính khó gì chẳng ra. Tháng riêng ăn Tết ở nhà, tháng 2 rỗi rãi quay ra nuôi tầm. Tháng 3 đi bán vải thâm, tháng 4 đi gặt, tháng 5 trở về. Tháng 6 em đi buôn bè, tháng 7, tháng 8 trở về đong ngô. 9, 10 cắt dạ đồng mùa, một chạp vớ được anh đồ dài lưng. Anh ăn rồi anh lại nằm, làm cho thiếp phải quanh năm la phiền. Chẳng thà lấy chú lực điền, gạo bồ thóc đống còn phiền nỗi chi. Mấy người hát tối hôm qua, hôm nay ra hát cho ta hát cùng. Hát cho con gái có chồng, con trai có vợ, mẹ dòng có con. Hát cho đổ quán siêu đình, cho long lanh nước, cho rung rinh trời. Hát đàn cho dạng đông ra, mai về quan bỏ nhà pha cũng đành. Nghĩ thôi đã giận lại thương, trách thay dạ đó không tường lòng đây. Nghĩ xa rồi lại nghĩ gần, làm thân con nhện mấy lần vương tơ. Về đâu trong đục mà chờ, hoa thơm mất tuyết nương nhờ vào đâu. Số em giàu lấy khó cũng giàu, số em nghèo chín đụng mười châu cũng nghèo. Phải duyên phải kiếp thì theo, giàu ăn khó chịu lo gì mà lo. Ngó lên trời trời trong như bột, ngó xuống biển biển trắng như bông. Em ơi ở chi lớn tuổi không lấy chồng, mùa đông gió lạnh đóng cửa loan phòng đợi ai. Ngó lên trời trời trong lại trắng, ngó xuống đất đất trắng lại trong. Làm gái như ai, làm gái như em đây chắc dạ bền lòng. Lỡ duyên kia chịu lỡ, em đóng cửa loan phòng đợi anh. Ngó lên chữ ứ, ngó xuống chữ ư, anh thương em thủng thẳng em ừ. Anh đừng thương vội phụ mẫu từ nghĩa em. Ngỡ rằng cây cà bóng cao, thiếp ẩn mình vào tránh nắng cùng mưa. Ai ngờ cây cả lá thưa, ẩn nắng nắng hắt, ẩn mưa mưa vào. Nhịn cho nên cửa nên nhà,
nên kèo nên cột nên xà tầm vông, nhịn cho nên vợ nên chồng, thì em coi sóc lấy trong cửa nhà, nắm thì chắc lại như cưa, mở ra thì lại con rùa mà thôi. Những người thắt đáy lưng ong, vừa khéo chiều chồng lại khéo nuôi con. Những người béo trục béo tròn, vụng như chớp đánh con cả ngày. Những nơi mà chát như sung, mà cay như ớt em tung mình vào. Những nơi chiếu miến võng đào, điếu ngà bịt bạc em vào có say. Những nơi chiếu cói võng đay, điếu sành xe giấy em say lừ đừ. Nói thương cha mẹ hiểu không, nơi chẳng bằng lòng cha mẹ biểu ưng. Trách lòng cha mẹ vụng toan, bông búp không bán để tàn ai mua. Nón em nón bạc quai vàng, thì em mới dám trao chàng cầm tay. Tiếc vì nón lá quai mây, nên em chẳng dám trao tay chàng cầm. Người trồng cây hạnh người ơi, ta trồng cây đức để đời về sau. Nước có bọt thì cơn sóng gợn, lửa có cao vì bởi gió reo. Anh thương em không phải giàu nghèo, tâm đầu ý hợp chọn đời mình bên nhau. Người trên ở chẳng chính ngôi, để cho người dưới chúng tôi hỗn hào. Người thanh tiếng nói cũng thanh, chuông kêu sẽ đánh bên thành cũng kêu. Ngồi buồn nhớ mẹ ta xưa, miệng nhai cơm bún, lưỡi lừa cá xương. Người đời ai khỏi gian nan có thủa, thanh nhàn có khi. Người khôn nói ít làm nhiều, không như người dại làm điều dầm tai. Người hèn bạn với người sang, chỗ ngồi chỗ đứng có ngang bao giờ. Người khôn đón trước rào sau, để cho người dại biết đâu mà dò. Nhà giàu yêu kẻ thật thà, nhà quan yêu kẻ vào ra nịnh thần. Người khôn không nỡ roi đòn, một lời nhẹ nhẹ hãy còn đắng cay. Ngó lên nuộc lạt mái nhà, bao nhiêu nuộc lạt nhớ ông bà bấy nhiêu. Nói chín thời nên làm mười, nói mười làm chín kẻ cười người chê. Nói lời thì giữ lấy lời, đừng như con bướm đậu rồi lại bay. Nâng niu bú mớm đêm ngày, công cha nghĩa mẹ coi tày bể non. Ngày nào em bé còn con, bây giờ em đã lớn khôn thế này. Cơm cha áo mẹ chữ thầy, nghĩ sao cho bỏ những ngày ước ao. Nói con chẳng nghe lời, con nghe ông huỳnh ông hoảng hết đời nhà con. Những người đức hạnh thuận hòa, đi đâu cũng được người ta tôn sùng. Nâu sồng nào quản khen chê, khó thì cho sạch, rách thì cho thơm. Đừng khôn ngoan chớ vụng về, đừng cho ai lận chớ hề lận ai. Non cao cũng có đường trèo, đường dẫu hiểm nghèo cũng có lối đi. Nuôi con cho đến vuông tròn, mẹ thầy vất vả xương mòn gối long. Con ơi gắng chọn hiếu trung, thảo ngay một dạ kẻo luống công mẹ thầy. Nói người chẳng nghĩ đến ta, thử sờ lên gáy xem xa hay gần. Nói người chẳng nghĩ đến thân, thử sờ lên gáy xem gần hay xa. Người gian thì sợ người ngay, người ngay chẳng sợ đường cày khúc khuỷu. Nước lã mà vã nên hồ, tay không mà nổi cơ đồ mới ngoan. Nên ra tay kiếm tay vờ, chẳng nên thì chớ chẳng nhờ cậy ai. Nhiễu điều phủ lấy giá gương, người trong một nước phải thương nhau cùng. Bầu ơi thương lấy bí cùng, tuy rằng khắc giống nhưng chung một dàn. Người giàu nói một nên mười, em đây kẻ khó nói chẳng lời nào khôn. Nước đông ba chảy qua đập đá, nước vĩ dạ chảy xuống ao hồ. Em chưa có chồng thì nói việc chế đô, có chồng rồi khác chi châu dại bạ chỗ mô cũng cà. Nữa mai quá lứa lỡ thì cao thì chẳng tới, thấp thì
thì chẳng thông, ngày dưng thì chẳng chắp gai, đến khi có cá mượn chài ai cho. Nhác trông ngỡ tượng tô vàng, nhìn lâu mới biết chẫu chàng trời mưa. Non cao cũng có đường trèo, đường dẫu hiểm nghèo cũng có lối đi. Nước cùng một giếng múc ra, đó chê đây đục, đó mà trong chi. Nực cười thầy bói soi hương, thầy tu trải cháy, cá mương hóa rồng. Người khôn ăn nói dễ nghe, nhân sâm thì ít, củ tre thì nhiều. Người ta bắt trạch đằng đầu, mẹ em tham dầu bắt trạch đằng đuôi. Nón mới nước đội trời mưa, anh ham vợ đẹp thì thưa việc làm. Vợ đẹp chỉ tổ đau lưng, chè ngon khan cổ, điếu thông nặng đờm. Ngửa tay ra hứng nước trời, rửa sao cho sạch những lời thế gian. Nhất cao có một ả trăng, đến khi chụt xuống cũng bằng ngọn tre. Nâu sồng nào quản khen chê, khó thì cho sạch, rách thì cho thơm. Nước trong ai chẳng rửa chân, hoa thơm ai chẳng tới gần gốc cây. Người khôn chưa đắn đã đo, chưa đi đến biển đã dò dòng sâu. Người đời phải xét thiệt hơn, đừng nghe tiếng sáo, tiếng đờn mà sai. Nực cười châu chấu đá xe, tưởng rằng châu chấu ngã ai dè xe nghiêng. Ngựa mạnh chẳng quản đường dài, nước kiệu mới biết tài trai anh hùng. Nói thì đâm năm chém mười, đến bữa tối trời chẳng dám ra sân. Non cao ai đắp mà nên, sông sâu ai bới ai đào mà sâu. Nước giữa dòng anh chê trong chê đục, nước vũng châu nằm anh hì hục khen ngon. Người khôn như miếng thịt gà, tuy rằng ăn ít nhưng mà no lâu. Người dại như củ bồ nâu, đến khi khốn khó cơ cầu phải ăn. Nồi tròn thì úp vung tròn, đừng úp vung méo nữa con người cười. Nông thì vén áo sắn quần, sâu thì phải dấn cả thân ướt đầm. Người mặc người ta mặc ta, mình chưa giữ được lọ là lo ai. Nắm thì chắc lại như cua, mở ra thì lại con rùa mà thôi. Nghèo nhân nghèo nghĩa thì lo, nghèo tiền nghèo bạc chả lo là nghèo. Nghe anh là khách tài hoa, mời anh đối đáp một và chống canh. Có cây mà chẳng có cành, có em mà lại có anh mới tình. Người thanh tiếng nói cũng thanh, thấy em lịch sự lòng anh cũng mừng. Đêm trăng sáng chỉ có chừng, đôi ta đã gặp thì đừng xa nhau. Nhân nghĩa là chúa muôn đời, bạc tiền là khách qua chơi bấy giờ. Người đi em dặn người rằng, đâu hơn người lấy, đâu đừng đợi chúng em đây. Người như tấm vóc đại hồng, em như chỉ tuyến thêu rồng nên trăng. Cầu tre ai bắc gập ghềnh, quan họ đi khéo, kẻo ngã lấm mình ai thương. Lấm mình có chúng em nâng. Nghĩa nhân ba gánh tràn trề, gánh từ Phù Mỹ gánh về Bồng Sơn. Em ngồi em kể công ơn, bạc vàng nặng ít, nghĩa nhân nặng nhiều. Ngõ lên dừa ngã ba cây, thấy em khôn khéo muốn gầy nghĩa hơn. Người đời hữu tử hữu sanh, sống lo xứng phận thác đành tiếng thơm. Những người lúa đụn tiền kho, ruột bằng chạc chín miệng to bằng trời. Những người áo rách tả tơi, rộng lòng đùm bọc những người xa cơ. Người kim mã cưỡi co ngựa vàng, đất Phù Long rồng nổi thì chàng đối chi. Người thanh thủy gặp khách nước trong, Hoàng Sơn ngang núi đã thỏa lòng em chưa. Nghe tin anh giỏi anh tài, đào tiên một cõi thiên thai ai chồng. Thiên thai là của nàng kiều, riêng chàng kim trọng sớm chiều vào ra. Ngọn đèn khi tỏ khi mờ, khiến người ngồi đó cũng ngơ ngẩn sầu. Khi tựa gối, khi cúi đầu, khi vò chín khúc, khi trao đôi mày. Rằng hay thì thực là hay,
nghe ra ngậm đắng nuốt cay thế nào. Lựa chi những khúc tiêu tao, thiệt lòng mình cũng nao nao lòng người. Bây giờ nghe tiếng em cười, trong anh vang vọng tiếng đời quạnh hiu. Đàn ai gảy khúc tương tư, nhớ em nhất nhật một ngày. Đêm tơ tưởng dạ làng dày nhớ trông, chờ em nửa tháng ni rồi. Ôm đờn bán nguyệt dựa ngồi cung trăng, nước giữa dòng khi trong khi đục, người ở đời khi nhục khi vinh. Anh thấy em ít nói hiền lành, anh mừng thầm trong bụng muốn chung tình với em. Ở đây lắm kẻ gièm pha, nói vào thì ít, nói ra thì nhiều. Thương anh thương đủ mọi điều, gió quanh em sẽ liệu chiều em che. Ai nói chi chàng chớ có nghe, ông tơ bà nguyệt đã xe ta rồi. Dù ai khuyên đứng dỗ ngồi, thì chàng cũng cứ đãi bôi qua lần. Ở hiền thì lại gặp lành, những người nhân đức trời dành phúc cho. Ở sao cho vừa lòng người, ở rộng người cười, ở hẹp người chê. Ở đời có bốn chuyện ngu, làm mai, lãnh nợ, gác cu, cầm trầu. Ở hiền thì lại gặp lành, nhược bằng ở giữ, tan tành cái con. Ơn cha nặng lắm ai ơi, nghĩa mẹ bằng trời 9 tháng cưu mang. Ớt nào là ớt chẳng cay, gái nào là gái chẳng hay ghen chồng. Vôi nào là vôi chả nồng, gái nào là gái có chồng chẳng ghen. Ơn ai một chút chớ quên, toán ai một chút cất bên dạ này. Ở sao cho vẹn cho toàn, giao ngôn chớ phụ, nghĩa vàng chớ vong. Ở cho có nghĩa có nhân, cây đức lắm chồi, người đức lắm con. Ba vuông sánh với 7 tròn, đời cha ân đức, đời con sang giàu. Bắc cầu giải yếm cho chàng sang chơi. Ở nhà nhất mẹ nhì con, ra đường lắm kẻ ngọt giòn hơn ta. Ghé vai gánh vác sơn hà, sao cho to mặt mới là trượng phu. Ở đời phải phải phân phân, cây đa cậy thần, thần cậy cây đa. Ở đời ai có dại gì, khúc sông eo hẹp phải quỳ khúc sông. Ở xa không biết nên lầm, bây giờ rõ lại vàng cầm cũng buông. Ở đời cho thỏa mùi đời, mỗi tình mỗi vẻ, mỗi nơi mỗi màu. Ở đây đất đỏ như nâu, sao đó không hát vài câu huê tình. Hỏi cô cứ làm thinh, để ta hát mãi một mình sao đang. Ơn cúc dục cù lao, sinh thành lo sợ xiết bao. Lo cơm bữa nhường nao, ẵm bồng ra vào. Nâng niu bú mớm đêm ngày, xem tày vàng ngọc. Hay chạy hay đi lúc nắng lúc mưa. Từ xưa đến giờ, lúc hãy còn thơ, đến bây giờ chịu ngước nhơ. Biết bao nhiêu mà, trong năm trọn ngày qua, da mồi tóc bạc mây xa. Khuyên trong cõi người ta, thảo ngay mới là. Ơn nặng nhường sông, nghĩa chất non cao. Ống trúc trẻ hai, con trai còn chuộng. Bậu lỡ thời rồi như ruộng bỏ hoang. Ruộng bỏ hoang người ta còn cấy, bậu lỡ thời như giấy trôi sông. Phải duyên phải nợ thì chờ, không duyên không nợ đừng chờ uổng công. Phải duyên phải nợ thì mong, không duyên không nợ uổng công đợi chờ. Phòng loan trải chiếu rộng tinh, lăn qua lộn lại có một mình anh ơi. Phu thê trọng nghĩa tương phùng, chăn loan gối quế dắp lòng chờ ai. Phụ mẫu thiếp cũng như phụ mẫu chàng, hai bên phụ mẫu tạc 4 chữ vàng thờ chung. Phụ đây đây chẳng có lo, cầu gãy còn đò, giếng cạn còn sông. Phụ mẫu giàu có la dày,
tôi không có bỏ căn nợ này mình lo. Phượng hoàng chặt cánh đuổi đi, bắt con bìm bịp đem về mà nuôi. Phong lưu là cạn trên đời, hồng nhan là bả những người tài hoa. Phượng hoàng đậu trốn treo leo, xa cơ thất thế phải theo đàn gà. Quạt này để nắng che đầu, để nực em quạt đi đâu em cầm. Quạt này là quạt chi âm, để dành che miệng nói thầm cùng nhau. Hoa cầu 100 cái nhịp, em không theo kịp kêu bớ hỡi chàng. Cái điệu tào khang sao chàng vội dứt, đêm nằm nghĩ tức giọt lệ tuôn rơi. Nhón chân lên kêu bớ hỡi trời, ai bày mưu cho bạn, bạn dứt nơi ân tình. Quả dưa trong héo ngoài tươi, thương chàng như thể thương người hầu lầu cây. Ai về đằng ấy đằng này, để đêm em nhớ để ngày em thương. Quế già quế lại càng tốt, mía già mía lại càng ngon. Anh ơi, anh có thương em mà đạp nghĩa vuông tròn. Cách mấy sông em cũng lội mà mấy đò em cũng đưa. Quân tử thời oán tam niên, tiểu nhân thì oán nhãn tiền mà thôi. Quần hồ áo cánh làm chi, quần hồ áo cánh có khi ăn mày. Xoành xoàng như chúng em đây, bồ nâu áo vá có ngày làm nên. Quý nhau như chén vàng hồ, cho một tí lửa hóa cho tức thì. Rượu ngon bất luận be sành, áo rách khéo vá hơn lành vụng may. Rượu lạt uống lắm cũng say, người khôn nói lắm dẫu hay cũng nhàm. Roi xong đánh đoạn trời thôi, một lời xiết cạnh muôn đời chẳng quên. Rau răm đất cứng dễ bứng khó trồng, dẫu thương cho lắm cũng trồng người ta. Ra tay cầm lửa đốt trời, chẳng may lửa cháy lửa rơi xuống đầu. Rừng hoang sóc nhảy tưng bừng, hoa chưa nở nhụy bướm đừng xôn xao. Rượu ngon trong hũ rót ra, để lâu cũng nhạt nữa là duyên em. Ra vời mới biết cạn sâu, ở trong lạch hói biết đâu mà dò. Ra về lòng lại dặn lòng, chanh chua chớ phụ, ngọt bỏng chớ ham. Ra về răng đứt mà về, câu ca bỏ dở lời thề chưa trao. Du hời, du hỡi, du hời, công cha như núi ngất trời, nghĩa mẹ như nước ở ngoài biển đông. Núi cao biển rộng mênh mông, ù lao chín chữ ghi lòng con ơi. Sông sâu nước chảy làm vầy, ai đưa em đến chốn này gặp anh. Đào tơ sen ngó xanh xanh, ngọc lành phải giá, gái lành phải duyên. Xa chân bước xuống ruộng dưa, dẫu ngay có chết cũng ngờ rằng gian. Sinh ra trong cõi hồng trần, làm người phải lấy chữ nhân làm đầu. Sẩy chân gượng lại cho vừa, sẩy miệng còn biết đá đưa đường nào. Sông bao nhiêu nước cũng vừa, trai bao nhiêu vợ cũng chưa bằng lòng. 6 giờ còn ở kinh đô, 9 giờ xe lửa đã vô cửa Hàn. 10 giờ bước xuống xà lan, bóp bụng mà chịu nát gan trăm bề. Bước lên tàu, tàu thổi súp lê, khoát khăn kéo lại bảo em về nuôi con. Đầu hè có buồng chuối non, để dành sáo ghế cho con ăn dần. Khoai từ, khoai trái, khoai nần, còn một vạt bắp trước sân chưa già. Với hũ sắn lát trong nhà, để dành sáo ghế cho qua tháng ngày. Bớ em ơi, dáng mà nuôi con chim truyền cho biết liệng biết bay. Mai sau anh có thác, hắn giữ cái ngày tiên linh. Sông Lam một dải nông sờ, nhớ người quân tử chơ vơ nổi chìm. Sẩy chân gượng lại còn vừa, sẩy miệng biết nói làm sao bây giờ. Sống thì chẳng cho ăn nào, chết thì cúng dỗ mâm cao cỗ đầy. Sáng cơm, trưa cháo, chiều trà, chăm cha chăm mẹ, tuổi già xa xăm.
Sự đời nghĩ cũng nực cười, một con cá lội mấy người buông câu, còn duyên anh cưới ba heo, hết duyên anh cưới con mèo cụt tai. Sông sâu còn có kẻ dò, lòng người nham hiểm ai đi cho tường. Sống thì ôm ấp khư khư, chết thì lại lấy bùa trừ mà đeo. Sự đời để mặc ai lo, nghiêng tai giả điếc gật gù làm ngơ. Sông sâu nước chảy đá mòn, của kia ăn hết nghĩa còn ghi xương. Sự đời nước mắt soi gương, càng yêu nhau lắm càng thương nhớ nhiều. Sông dài thì lắm đò ngang, anh nhiều nhân ngãi em mang oán thù. Thiếp nhớ chàng tấm phên hư nuột lạt đứt, chàng nhớ thiếp khi đắng nước nghẹn cơm. Ba trăng là mấy mươi hôm, mai nam vắng nước chiều nồm quạnh sau. Thiếp trao chàng câu ân câu ái, chàng trao thiếp câu ngãn câu nhân. Tình thâm kẻ đấy người đây, đã xe chỉ thắm đừng lay cánh sầu. Yêu nhau xin nhớ lời nhau, chơi hoa thì phải giữ màu cho hoa. Tối qua trăng sáng tờ mờ, em đi gánh nước tình cờ gặp anh. Vào vườn hái quả cau xanh, bổ ra làm sáu mời anh xơi chầu. Chầu này têm những vôi tàu, ở giữa đệm quế dưới đầu thơm cay. Chiềng anh xơi miếng chầu này, dù mặn dù nhạt dù cay dù nồng, dù chẳng nên vợ nên chồng, thì anh cũng biết tấm lòng cho em. Thế gian chẳng ít thì nhiều, không dưng ai dễ đặt điều cho ai. Thế gian giúp miệng lao sao, ai cho đồng nào mà đỡ khó khăn. Trách cha trách mẹ em lầm, cho nên em phải khóc thầm hôm mai. Trách chàng chẳng dám trách ai, trách chàng chê nụ hoa nhài không thơm. Ai trắng như bông lòng tôi không chuộng, người đó đen giòn làm ruộng tôi thương. Biết rằng dạ có vấn vương, để tôi cậy mối tìm đường sang chơi. Trời còn khi nắng khi mưa, ngày còn khi sớm khi trưa nữa người. Bao giờ mưa thuận gió hòa, thay lông đổi cánh lại ra phượng hoàng. Trời sinh con mắt là gương, người ghét ngó ít người thương ngó nhiều. Từ giày buộc chỉ ngang lưng, hễ thấy người ấy thì đừng làm quen. Chí khôn dắp để dạ dày, có công mài sắt có ngày nên kim. Trai tân gái quá thì chơi, đừng nơi có vợ chớ nơi có chồng. Trăng mờ còn tỏ hơn sao, dẫu rằng núi lở còn cao hơn đồi. Trời nắng thì trời lại mưa, chứng nào tật ấy có chừa được đâu. Thế gian còn dại chưa khôn, sống mặc áo rách chết chôn áo lành. Thương người người lại thương ta, ghét người người lại hóa ra ghét mình. Thói thường gần mực thì đen, anh em bạn hữu phải nên chọn người. Những người lêu lổng chơi bời, cùng là lười biếng ta thời tránh xa. Thức lâu mới biết đêm dài, ở lâu mới biết là người có nhân. Tiếng lành đồn xa, tiếng dữ đồn xa, tiếng lành tiếng dữ đồn ba ngày đường. Tham vàng bỏ đống gạch đầy, vàng ăn thì hết gạch xây nên thành. Trời còn khi nắng khi mưa, ngày còn khi sớm khi trưa nữa người. Tôm càng lột vỏ bỏ đuôi, giã gạo cho trắng mà nuôi mẹ già. Thờ cha kính mẹ hết lòng, ấy là chữ hiếu dạy trong luân thường. Thảo thơm sau trước nhịn nhường, nhường anh nhường chị lẫn nhường người trên. Ghi lòng tạc dạ chớ quên, con em phải giữ lấy nền con em. Trai mà chi, gái mà chi, cốt sao có nghĩa, có nghì là hơn. Thật thà cũng thể lái trâu, yêu nhau cũng thể nàng dâu mẹ chồng.
trời mưa bong bóng phập phồng, mẹ đi lấy chồng con ở với ai? Chẳng thà ăn sắn ăn khoai, không ở ruộng ghẻ om tay láng giềng. Thói đời hay chuộng bề ngoài, nào ai ai biết ai hơn nào? Tu đâu cho bằng tu nhà, thờ cha kính mẹ mới là chân tu. Trách người một, trách ta mười, bởi ta bạc trước cho người tệ sau. Thương thì củ ấu cũng tròn, không thương thì quả bồ hòn cũng vuông. Ta về ta tắm ao ta, dù trong dù đục ao nhà vẫn hơn. Tầm ơi say đắm nơi đâu, mà tầm bỏ nghĩa cành dâu không nhìn. Tầm vương tơ nhện cũng vương tơ, mấy đời tơ nhện được như tơ tầm. Trai khôn tìm vợ chợ đông, gái khôn tìm chồng giữa chốn ba quân. Trọng người người lại trọng thân, khinh khi khinh lại như lần chôn quang. Tranh quyền cướp nước chi đây, coi nhau như bát nước đầy là hơn. Thương ai thương cả đường đi, ghét ai ghét cả tông ti họ hàng. Thua thì thua mẹ thua cha, cá sinh một lứa ai mà thua ai. Tham vàng bỏ đống gạch đầy, vàng ăn thì hết gạch xây nên thành. Thổi quyên phải biết chiều hơi, khuyên người phải biết lựa lời khôn ngoan. Thương nhau bất luận giàu nghèo, dù cho lên ải xuống đèo cũng cam. Khuyên chàng đọc sách ngâm thơ, dầu hao thiếp rót đèn mờ thiếp khêu. Trăm năm ai chớ bỏ ai, chỉ thêu nên gấm sắt mài nên kim. Trăng mờ còn tỏ hơn sao, dẫu rằng núi lở còn cao hơn đồi. Trai làng lại lấy gái làng, tội gì vác quốc dọn đàng ai đi. Trăm năm tính cuộc vuông tròn, phải dò cho đến ngọn nguồn lạch sông. Trồng trầu thì phải khai mương, làm trai hai vợ phải thương cho đều. Trông xa em tưởng là vàng, lại gần mốc thích như quang treo nồi. Trông xa thì tưởng bí tây, bắc cầu sang lấy hóa cây rau rền. Thà rằng chịu lạnh nằm không, còn hơn lấy gái lẹm cằm răng hô. Thà rằng làm lẽ thứ 10, còn hơn chính thất những người đần ngu. Thế gian họ nói không nhầm, lụa tuy vóc trắng, vụng cầm cũng đen. Thế gian miệng nói không lầm, kén kia mỏng vỏ vì tầm non dâu. Thương thay thân phận con tầm, kiếm ăn được mấy phải nằm thả tơ. Thương thay lũ kiến li ti, kiếm ăn được mấy phải đi tìm mồi. Thức lâu mới biết đêm dài, ở lâu mới biết con người có nhân. Tìm bạn tìm kẻ nho ra, những người cờ bạc trăng hoa chớ gần. Tóc dài những búi mà chưa, ham chi người đẹp mà thưa việc làm. Trai 30 tuổi đang xoan, gái 30 tuổi đã toan về già. Trai tơ lấy phải nạ dòng, như nước mắm thối chấm lòng lợn thiêu. Thế gian nhiều kẻ mơ màng, trộ hòn son thắm tưởng vàng nâng niu. Thế gian thấy bán thì mua, biết là mặn ngọt chát chua thế nào. Thương ta ta cũng lại thương, bằng không đạp hất bên đường mà đi. Ta đi tìm bạn tới đây, bạn thấy ta khó bạn nay chả chào. Thà rằng ăn bát cơm rau, còn hơn cá thịt nói nhau nặng lời. Thường thường phải đạo thì thôi, đừng săn thì đứt, đừng lơi mà trùng. Thuyền đua bè sậy cũng đua, thấy rau muốn vượt rau dừa vượt theo. Thuyền rồng bất ngãi bỏ trôi, đò ngang có ngãi ta ngồi đò ngang. Tìm nơi cha thảo mẹ hiền, gác lưng vô mà tựa, chứ của tiền chớ ham. Trăm năm đá nát vàng phai, ngã thì lại dậy kém ai trên đời. Trăm năm đá nát vàng mười, ngã thì lại dậy ai cười mặc ai. Châu ta ăn cỏ đồng ta, tham thanh chuộng lạ dắt qua đồng người.
đồng người cỏ tốt nhưng hôi, đồng ta cỏ xấu nhưng bùi trầu ăn. Thương chồng nấu cháo củ tre, nấu canh vỏ đỗ, nấu chè nhân ngôn. Ghét chồng nấu cháo le le, nấu canh đậu đãi, nấu chè mật do. Tham nơi sai trái nhiều cành, tham nơi lắm chị, nhiều anh mà nhờ. Tưởng lăn vào đó mà nhờ, nào hay thấp bậc, cao bờ khó vui. Trăng khoe trăng tỏ hơn đèn, cớ sao trăng phải chịu luồn đám mây. Đèn khoe đèn tỏ hơn trăng, đèn ra trước gió, còn trăng hỡi đèn. Trăng mờ vì đám mây qua, còn em vất vả đến già chưa thôi. Tầm buông tơ nhện cũng răng tơ, mấy đời tơ nhện được như tơ tầm. Tơ tầm khi thịnh khi suy, khi thì đóng khố, khi thì thắt lưng. Tơ nhện cũng lại lừng chừng, khi ở xà nách, khi lưng câu đầu. Trời đông chớp lạnh mưa nguồn, lấy chồng xứ lạ dạ buồn biết bao. Trăm năm giữ vẹn chữ tòng, sống sao thắc vậy một lòng mà thôi. Tung tăng như cá trong lờ, trong không ra được, ngoài ngờ là vui. Thế gian giàu bởi chữ cần, một hột thóc vàng, chín hột mồ hôi. Tốt gỗ hơn tốt nước sơn, xấu người đẹp nết còn hơn đẹp người. Trong lưng chẳng có một đồng, lời nói như rồng chúng chẳng thèm nghe. Vai mang túi bạc kè kè, nói quấy, nói quá, người nghe ầm ầm. Thà rằng ăn nửa quả hồng, còn hơn ăn cả chùm sung chát lè. Thương nhau nước đục cũng trong, ghét nhau nước chảy giữa dòng cũng dơ. Thế gian chuộng của chuộng công, nào ai có chuộng người không bao giờ. Trong đầm gì đẹp bằng sen, lá xanh bông trắng lại chen nhị vàng. Nhị vàng bông trắng lá xanh, gần bùn mà chẳng hôi tanh mùi bùn. Trách ai được cá quen nơm, được chim bẻ ná quên ơn sinh thành. Trời sinh ra đã làm người, hay ăn hay nói hay cười hay chơi. Khi ăn thời phải lựa mùi, khi nói thời phải lựa lời chớ sai. Cả vui chớ có vội cười, nơi không lễ phép chớ chơi làm gì. Thức lâu mới biết đêm dài, ở lâu mới biết là người có nhân. Trống chùa ai đánh thì thùng, của chung ai khéo vẫy vùng thành riêng. Chống quân chống quyết chống còi, ta chẳng lấy nó đòi lấy ta. Chống quân anh đánh nhịp 3, lúc vào nhịp 7, lúc ra nhịp 10. Trồng cây quýt ngọt sau nhà, ngày sau nó lớn nó ra cam thiều. Anh yêu em, bác mẹ cũng yêu, thấy anh em cũng muốn thương, sợ anh đã có tơ vương chốn nào. Xuân xanh độ mấy trăng sao, yêu nhau bác mẹ vun vào cho trăng. Một đàn cò trắng kia ơi, có nghe ta hát những lời này không? Hát cho đẹp cốm tươi hồng, hát câu nên vợ nên chồng cò ơi. Trăng lên khỏi núi trăng nghiêng, chờ cho biển cạn lên nghiêng cũng chờ. Trời cao cao bấy không xa, đất kia rộng vậy thế mà dày sâu. Bể xa thiên địa mù mù, biển mô cửa lạch, biển mô sông cùng. Nước đầy ngoài biển nước lại vô sông, ngoài biển nhá chẹn trong đồng kiệt khô. Nước thủy triều nước đi mô, lúc lên lên khắp, lúc khô khô rồi. Trăm khúc sông khúc lở khúc bồi, khúc lở thành vực, khúc bồi thành non. Ngòi sông lớn ngọn sông con, nước ở ngoài biển, nước tuôn vô đồng. Trăm năm kể hết sông cùng, Lý Ngư còn đợi bên sông hững hờ. Trách thân mà lại giận trời, trách chàng quân tử ở ra người thờ ơ. Phòng không để thiếp đợi chờ, năm canh vò võ những là thở than. Nào khi họp mặt chén vàng, non nguyền biển hẹn tưởng chàng chẳng quên. Trồng cây quýt ngọt sau nhà, ngày sau nó lớn nó ra cam thiều.
anh yêu em, bác mẹ cũng yêu. Trồng cây quýt ngọt lên nương, ngày sau nó lớn, nó ra cam đường. Chị thương, bác mẹ cũng thương. Tiết Thanh Nhàn thong thả muốn thăm hỏi vài câu. Quốc Thánh Thót kêu sầu, gió phảng phất mùa sâu. Nhớ trong sách đã lâu, chuyện Tư Mã Phượng Cầu. Thương thì mũi tìm châu, châu đâu tìm chạc mũi. Trời mở rộng phong quang, dã ơn trời mở rộng phong quang. Em đánh tiếng đua sang, đêm tàn canh vò võ. Tay em cầm con bức đỏ, mong bỏ đĩa dầu đầy. Mời bạn ở lại đây, đôi ta dở lời dày. Tình đó với nghĩa đây, giống như đọt lác đầy, bưng nhẩn nhẩn trên tay. Không quy sơ một hột, gió nỏ chiềng một hột. Công đôi ta thề thốt, kể đã mấy niên rồi. Lòng ta quyết lứa đôi, ngãi đã quyết thề bồi. Nhất ngôn nói hẳn lời, đừng bốn chốn ba nơi, đừng chăn gió chào mời. Trăng nhiều trăng rạng rỡ, chăn nhiều đèn rạng rỡ. Em đã có chồng rồi, em đã có lứa rồi. Vung úp đã vừa nồi, đũa ghép đã thành đôi. Bạn đừng có ỡm ờ với tôi. Tôi lấy chân khỏa lại, tôi lấy bàn khỏa lại. Têm một quả trầu không, bỏ vô hộp con rồng. Đi băng nội băng đồng, qua năm bảy khúc sông, qua chín mười đỗi đồng. Nghe tin em đã có chồng, anh quăng lắc vô bụi, bạn gạt tùa vô bụi. Uốn cây từ thuở còn non, dạy con từ thuở con còn ngây thơ. Ước gì anh hóa ra gương, để cho em cứ vấn vương soi mình. Ước gì anh hóa ra hoa, để em nâng lấy rồi mà cài khăn. Ước gì anh hóa ra chăn, để cho em đắp em lăn cùng giường. Ước gì sông rộng một gang, ước gì mẹ có mười tay. Tay kia bắt cá, tay này bắt chim. Một tay xe chỉ luồn kim, một tay cấy lúa, tay tìm hái rau. Một tay ôm ấp con đau, một tay vo gạo, tay cầu cúng ma. Một tay vung vãi đằng xa, một tay bếp núc cửa nhà nắng mưa. Một tay cua củi muối dưa, một tay để vâng lệnh, để bầm thưa đỡ đần. Tay này mẹ giữ lấy con, tay nào lau nước mắt, mẹ còn thiếu tay. Ước gì sông hẹp một gang, bắc cầu trải gấm cho chàng sang chơi. Vua chúa còn có khi lầm, nữa là con trẻ 10 năm tuổi đầu. Vì chàng thiếp phải mò cua, những như thân thiếp thì mua mấy đồng. Vì chàng thiếp phải long đong, những như thân thiếp cũng xong một bề. Vua Ngô băm sáu tàn vàng, chết xuống âm phủ chẳng mang được gì. Chúa Trổm uống rượu tì tì, chết xuống âm phủ kém gì vua Ngô. Vườn rộng chớ trồng che già, nhà rộng chớ chứa người ta ở cùng. Vào vườn hái quả cau xanh, bổ ra làm sáu mời anh xơi chầu. Chầu này têm những vôi tàu, giữa đệm cát cánh hai đầu quế cay. Chầu này ăn thật là say, dù mặn dù nhạt dù cay dù nồng. Dù chẳng nên đạo vợ chồng, xơi dăm ba miếng cho lòng nhớ thương. Võng này đan sợi đay già, em đi kén võng đã ba năm chầy. Đôi ta chung mẹ chung thầy, đêm trăng chung võng vơi đầy thủy chung. Vợ anh đen lắm anh ơi, đem ra chỗ nắng mà phơi cho giòn. Thắp phơi ba nắng thì giòn, vợ anh ba nắng sắp đòn mà khiêng. Vợ anh em chẳng dám bì, vợ anh vàng bảy em thì than ba. Ước gì ta ở một nhà, để xem vàng bảy than ba thế nào. Vàng bảy anh vứt xuống ao, than ba anh để võng đào anh đưa. Dù ai đi sớm về trưa, anh ngồi nghỉ mát mà đưa võng đào. Vay chín thì trả cả mười, phòng khi túng lỡ có người cho vay. Vàng thì thử lửa thử than, chuông kêu thử tiếng người ngoan thử lời. Vô duyên giàu bận áo xa,
áo da đằng áo, người da đằng người. Vợ dại thì đẻ con khôn, trâu chậm lắm thịt, dựa cùn chịu băm. Vịt chê lúa lép không ăn, chuột chê nhà trống ra nằm bụi tre. Vì chàng thiếp phải mò cua, những như thân thiếp thì mua mấy đồng. Vì chàng thiếp phải long đong, những thân như thiếp cũng xong một bề. Vợ chồng là nghĩa già đời, ai ơi chớ nghĩ những lời thiệt hơn. Ví dầu cầu ván đóng đanh, cầu tre lắt lẻo gập ghềnh khó đi. Ví dầu mẹ chẳng có chi, chỉ con với mẹ chẳng khi nào rời. Vào rừng chẳng biết lối ra, thấy cây núc nác ngỡ là vàng tâm. Đi đâu mà vội mà lầm, núc nác thì nổi, vàng tâm thì chìm. Vàng 10 che đất không mua, mua lấy vàng 7 thiệt thua trăm đường. Vất vả có lúc thanh nhàn, không dưng ai dễ cầm tàn đến cho. Vô công bất hưởng lợi, lòng người nham hiểm ai đo cho cùng. Vẳng nghe tiếng vịt kêu chiều, bâng khuâng nhớ mẹ chín chiều ruột đau. Vì sông nên phải lụy thuyền, những như đường liền ai phải lụy ai. Vàng thời thử lửa thử than, chuông kêu thử tiếng người ngoan thử lời. Vai mang túi bạc kè kè, nói quấy nói quá người nghe ầm ầm. Trong lưng chẳng có một đồng, lời nói như rồng cũng chẳng ai nghe. Vai kia gánh lắm cũng chồn, người khôn nói lắm có khôn bao giờ. Vợ đôi chồng một ra gì, mỗi người mỗi bụng ở thì sao nên. Vàng xa xuống giếng khôn chìm, người xa lời nói như chim sổ lồng. Ví dầu cầu ván đóng đinh, cầu tre lắc lẻo gập ghềnh khó đi. Khó đi mượn chén ăn cơm, mượn ly uống rượu, mượn đờn kéo chơi. Kéo chơi ba tiếng đờn cò, đứt dây, đứt nhợ, khuyên hò sự sang. Ví dầu thiếp chẳng yêu chàng, xin đưa thiếp xuống đò ngang thiếp về. Vị gì một giải sông ngân, làm cho chức nữ chẳng gần ngưu lang. Vì tình em phải tới nơi, trăm năm duyên phải một ngày mà nên. Làm trai chí ở cho bền, đừng lo muộn vợ, đừng phiền muộn con. Vừa đi vừa đợi vừa chờ, nhanh chân thì kịp, lờ đờ thì thôi. Vì sông nên phải lụy thuyền, chớ như đường liền ai phải lụy ai. Văn thi phú lục chẳng hay, trở về làng cũ học cày cho xong. Ngày ngày vác cuốc thăm đồng, hết nước thì lấy gầu sòng tát lên. Hết mạ ta lại quẩy thêm, hết lúa ta lại mang tiền đi đong. Nửa mai lúa chín đầy đồng, gặt về đập sẩy bỏ công cấy cày. Xưa kia ở với mẹ cha, mẹ cha yêu dấu như hoa trên cành. Từ ngày tôi ở với anh đánh anh chửi anh tình phụ tôi. Đất rắn nặn chẳng nên nổi, anh đi lấy vợ cho tôi lấy chồng. Xin đừng thấy quế phụ hương, quế già quế rụi hương trầm thơm xa. Xa xôi ai có tỏ chừng, gian nan tận khổ ta đừng quên nhau. Xấu gì bác mẹ sinh ra, xấu an phận xấu xấu hòa đổi ai. Xa xôi chi đó mà lầm, phải hương hương bén phải trầm trầm thơm. Xuân kia xin chớ bỏ qua, hoa kia có lửa người ta có thì. Chơi xuân kẻo nữa xuân đi, cái già sồng sộc nó thì theo sau. Xưa kia ăn những của chồng, kiếm được một đồng đỏng đảnh ăn riêng. Xưa nay thế thái nhân tình, vợ người thì đẹp, văn mình thì hay. Xuân ai cũng có một lần mà thôi, đã đành có trốn thì thôi. Đèo bòng chi nữa tội trời ai mang. Từ khi đã biết tuổi vàng, lòng càng thảm thiết, dạ càng ngẩn ngơ. Xin anh chớ nói yêu thương, mỡ nạc anh ăn hết, cái xương anh chẳng chừa. Xin đừng ra dạ bắc nam, đừng chê lươn ngắn, chớ tham trạch dầu. Xuân hạ thu đông đủ bốn mùa, thuốc thì hay hút chẳng hay mua. Thấy ai mở gói xề xề lại,
miệng hỏi, tay dứt đùa. Xưa kia ăn đâu ở đâu, bây giờ có bí chê bầu rằng hôi. Xưa kia có thế này đâu, bởi vì sợ vợ nên dâu quặt vào. Xưa kia ngọc ở tay ta, bởi ta chảnh mảng ngọc qua tay người. Xa xôi xích lại cho gần, làm thân con nhện mấy lần răng tơ. Xấu xa cũng thể chồng ta, dù cho tốt đẹp cũng ra chồng người. Yêu nhau mọi việc chẳng nề, 100 chỗ lệch cũng chê cho bằng. Yêu nhau yêu cả đường đi, ghét nhau ghét cả tông ti họ hàng. Yêu nhau xa mấy cũng gần, ghét nhau cách một bàn chân cũng lìa. Yêu nhau bốc bài dần sàng, ghét nhau đũa ngọc mâm vàng kệ thây. Yếm em bốn giải lòng thòng, giải xanh, giải đỏ, giải trắng, giải vàng. Cái số của chàng 136 đoạn, một đoạn bên này, một đoạn bên kia. Ví dầu trời đất phân chia, đôi ta như khóa với chìa đừng rơi. Yêu nhau cao 6 bổ 3, ghét nhau cao 6 bổ ra làm 10. Yêu nhau mọi thứ mọi cho, ghét nhau thì mảnh quạt mo cũng đòi. Yêu em anh cũng muốn vô, sợ chuông nhà hồ, sợ phá tam giang. Yêu nhau chữ vị là vì, chữ dục là muốn, chữ tùy là theo. Yêu nhau sinh tử cùng liều, thương nhau lội suối qua đèo có nhau. Trên đây là 1.500 câu ca dao dân ca Việt Nam về kinh nghiệm ứng xử. Quý vị khán thính giả hãy đăng ký kênh và nhấn chuông để cập nhật những video mới nhất nhé. Xin cảm ơn quý vị khán thính giả đã chú ý lắng nghe.